Chúng tôi hiện tại đang sản xuất mặt hàng là keycap, phụ kiện dành cho bàn phím, dao động từ 1 triệu đến 15 triệu. Ban đầu là một xưởng để gia công và làm trang sức cũng như là phụ kiện dành cho nữ. Nhưng mà từ cái sự đam mê đấy, tò mò và muốn làm được ra những phụ kiện lộng lẫy hơn cho bàn phím. Từ đấy bọn em cứ tiếp tục làm thôi ạ. Tính đến bây giờ đã làm và sản xuất được khoảng 5 năm về mặt hàng keycap, bàn phím máy tính. Có 3 bước chính. Thứ nhất là tạo hình trên sáp kim hoàn, thứ hai là gia công nhiệt và thứ ba là gia công nguội ạ. Sau khi sản phẩm được tạo hình và gia công nhiệt, bắt đầu loại bỏ tạp chất, mài rũa, đánh bóng. Đối với những sản phẩm có những khuyết điểm và những cái lỗi nhỏ sẽ điêu khắc bạc để có thể hoàn thiện sản phẩm được 100% chỉnh chu nhất ạ. Bên cạnh những bước làm cơ bản nhất đối với những người làm nghề kim hoàn thì bên em có những cái tips nho nhỏ được những anh thợ đã làm từ ở bên nước ngoài chỉ dẫn. Ví dụ như kiểu là để làm nổi bật cái sản phẩm bạc lên thì sẽ hơ sản phẩm bạc qua một cái lớp muội than tạo độ tương phản đẹp nhất. Sản phẩm thường thì là rất là nhỏ và có độ tinh xảo cao, luôn luôn phải cẩn trọng và tỉ mẩn trong từng bước.